Trưa hôm sau trong lúc nghỉ ngơi, Tôn Ngọc Khê và Bạch Nặc cùng nhau đi ra bờ sông. Không ngoài dự đoán, họ nhìn thấy một người đang ngồi xổm ở đằng xa. Đó là Từ Lai Địa đang giặt quần áo cho cả nhà. Chỗ này cũng tốt quá nhỉ. Vừa mát mẻ lại ít người, chúng ta ăn ở đây luôn đi. Tôi thấy được đấy và đúng rồi. Cứ mãi chưa có dịp hỏi cậu, mấy hôm trước cậu bị sao thế? Thấy cậu từ trên huyện về là cứ có vẻ không vui. Còn có thể bị làm sao nữa chứ? Cha tôi viết thư bảo tôi về quê lấy chồng đấy. Sao tự nhiên lại bắt cậu về lấy chồng? Cậu còn chưa đầy 17 tuổi mà phải không? Chẳng lẽ cậu đồng ý rồi sao? Làm sao có thể chứ, lão già đáng ghét đó. Chỉ là muốn dùng tôi để đổi lấy tiền xính lễ cho con trai lão thôi. Thời đại nào rồi mà còn muốn bán con cái nuôi con trai. Còn muốn đến đây bắt tôi về, dám đến đây là tôi rất lão ngay. Nghĩ như vậy là đúng rồi, hàng xóm của tôi cũng trọng nam khinh nữ. Họ nói con gái là món nợ, lại còn đem bán cô con gái lớn đang mang thai cho một kẻ bạo hành. Sau khi cô con gái bị đánh chết, ông ta không những không quan tâm, mà còn làm loạn đòi tiền bồi thường để mua xe đạp cho con trai. Con gái cứ thế mà chết oan uổng. Dựa vào cái gì chứ? Chúng ta đang ở xã hội mới, phụ nữ được pháp luật bảo vệ. Lãnh đạo cấp cao đều nói phụ nữ gánh vác nửa bầu trời. Tại sao phải hy sinh bản thân, thậm chí cả mạng sống, để cống hiến cả đời cho cái gọi là con trai chứ? Cậu nói đúng lắm. Người mà chết rồi thì chẳng còn gì nữa, ngược lại còn khiến những kẻ chẳng bằng chúng ta sống chết ra sao, chiếm được lợi lộc. Phi, đúng là thế, dựa vào cái gì chứ? Phải nên giống như cô con gái út nhà hàng xóm tôi ấy. Hồi cô út nhà đó chưa lấy chồng, ở nhà chẳng khác nào nô lệ nhỏ cho anh trai, ôm đồm hết mọi việc nhà, lại còn thường xuyên bị ông anh trút giận mỗi khi tâm trạng không tốt. Đã mấy lần suýt bị anh ruột đánh chết. Sau khi con gái lớn mất, hai vợ chồng nhà đó vì tiền xính lễ mà định gả cô ấy cho tên con rể cả bạo hành kia. Thật đúng là không phải con người. Vậy sau đó thì sao? Đứa con gái út sợ sẽ rơi vào kết cục giống như chị cả, liền liều mạng phản kháng. Cha mẹ và anh trai không dung thứ cho cô ấy. Cô ấy dứt khoát bất chấp tất cả, ở nhà đập nồi đập bát. Anh trai ra tay thì cô ấy cầm dao đối đầu. Bị đánh đau thì chạy ra ngoài tìm hàng xóm và công an cầu cứu. Thậm chí còn dám cầm dao giết cha mình. Cô ấy nói các người đều không để tôi sống, còn cần hiếu đạo làm gì nữa, thứ đó quan trọng bằng mạng sống của tôi không? Vậy hàng xóm xung quanh nhà không ai nói gì cô ấy sao? Lòng người đều là thịt cả mà. Ai nỡ lòng nào làm thế với một cô gái tội nghiệp bị gia đình ngược đãi từ nhỏ. Hàng xóm láng giềng đều nhìn thấy rõ. Trước đây cô ấy không phản kháng, mọi người không tiện can thiệp. Sau này cô ấy bất chấp làm loạn, lúc cha mẹ định động tay động chân, cô ấy liền trốn sau lưng hàng xóm. Hàng xóm láng giềng liền có lý do để che chở cho cô ấy. Gia đình đó đánh không lại đám đông hàng xóm, cộng thêm có công an ở đó. Cuối cùng đành phải thôi. Không chỉ không gả cô ấy cho tên con rể cả trước đó, mà cũng không dám chọc vào cô ấy nữa. Làm vậy là đúng rồi. Tôi cũng nghĩ như vậy đấy. Đứa con trai đó của cha tôi là do người đàn bà ông ấy lấy sau này sinh ra, mà còn dám bắt tôi phải hy sinh vì nó. Phi, đợi đến lúc tôi về quê ăn Tết, tôi nhất định phải đánh phế một chân của nó mới được, để nó không dám có ý đồ gì với tôi nữa. Nghe như vậy, phải để bọn họ đều sợ bạn, sau này bạn mới có thể tự làm chủ được. Từ Lai để chợt nhớ tới dáng vẻ đầy thương tích của chị cả khi trở về lần trước, nhưng mẹ chị ấy lại giống như hoàn toàn không nhìn thấy vậy. Thậm chí còn cảnh cáo chị cả, lần sau về nhớ mang theo nhiều đồ một chút, vạn nhất có ngày chị cả bị đánh chết. Vậy chẳng lẽ tôi cũng... Từ Lai đệ không kìm được mà siết chặt quần áo trong tay, vội vàng bê chậu gỗ nhanh chóng đi về phía tây thôn. Nặc nặc, nói xấu chú như vậy liệu có ổn không? Không sao, chẳng hề gì đâu. Vậy mẹ kế của bạn có đối xử tốt với bạn không? Chị à, chị nghĩ nhiều rồi. Con còn chẳng biết cha ruột mình sống hay mất nữa. Lấy đâu ra mẹ kế chứ? Dù có thì cũng chẳng sao. Con cũng đâu có quen họ, không cần lo cho con đâu. Người nhà của con đều cực kỳ yêu thương con. Vào buổi chiều, Tần Tuyết Hoa nghiêng đầu nhìn Từ Lai đệ một cái, ánh mắt khẽ lóe lên, sau đó thở dài một hơi thật nặng nề. Tần Chi Thanh, chuyện này là sao vậy? Có chuyện gì phiền lòng thì nói với đại nương xem nào. Đại nương sẽ cho cháu vài ý kiến. Không đại nương, không phải cháu đang lo lắng sao? Mẹ cháu viết thư cho cháu, nói là em họ của cháu tự mình đăng ký xuống nông thôn rồi. Bà ngoại cháu ở nhà đang đòi đoạn tuyệt quan hệ với con trai mình đấy ạ. Nghiêm trọng vậy sao? Tại sao chứ? Tuy bà ấy quý con gái út hơn một chút, nhưng cũng không đến mức vì cháu gái mà đoạn tuyệt quan hệ với con trai chứ. Chuyện này rốt cuộc là lớn đến mức nào vậy? Chẳng phải là vì cậu cháu không làm người sao? Ông ta cưng chiều con trai lên tận trời nhưng lại coi con gái như cỏ rác. Anh họ lớn đánh bạc nợ nần, cậu cháu lại muốn bán em họ để gán nợ. Em họ cháu đã trốn đi, con bé lén lút đăng ký xuống nông thôn ở vùng Đại Tây Bắc rồi. Nói là chỉ có đi xa mới an toàn. Sao lại có thể như vậy được chứ? Thế này chẳng phải là súc sinh sao? Chẳng phải thế sao? Nhưng em họ cháu cũng không để yên cho họ đâu. Lúc sắp đi, con bé đã mang hết tiền và phiếu của gia đình đi. Dù sao bao nhiêu năm qua con bé đã hy sinh cho gia đình nhiều như thế, cũng xứng đáng với số tiền đó rồi. Nhưng lúc đi con bé sợ bị cậu cháu đuổi kịp, nên đã châm một mồi lửa đốt sạch nhà cửa. Nếu không thì con bé thật sự không chạy thoát được đâu. Làm vậy cũng đúng thôi, phận phụ nữ chúng ta ấy mà. Ở cái thế đạo này vốn dĩ đã chẳng dễ dàng gì.
Cần phải suy tính cho bản thân nhiều hơn. Đúng vậy, mẹ cháu cũng nói thế. Hai người trò chuyện một hồi lâu. Đại nương lúc này mới chưa thấy thỏa mãn mà tiếp tục đi làm việc của mình. Trên đường về buổi tối, Tần Tuyết Hoa dạo bước đi nhanh. Dưới chân lảo đảo một cái, không cẩn thận vô tình va vào Từ Lai Đệ đang đi phía trước. Ái cha, xin lỗi nhé. Cô không sao chứ? Tôi không sao. Thật sự vô cùng xin lỗi. Lúc nãy đi đường tôi không thấy có hòn đá. Thế là bị vấp một cái. Lại còn làm cô ngã nữa. Để tôi xem cô có bị thương chỗ nào không. Không sao, không cần đâu. Tất cả là tại tôi. Hay là tôi đưa cô đến trạm y tế làng bôi thuốc nhé. Con gái chúng mình phải biết yêu thương bản thân. Không thể để mình bị sẹo được. Dù không quan tâm lời người khác nói, thì tự mình nhìn thấy cũng không thoải mái mà. Thật sao? Tất nhiên là thật rồi. Đây là mẹ tôi nói đấy. Mẹ bảo phụ nữ phải nỗ lực yêu thương chính mình. Như vậy mới có người chân thành yêu thương cô. Vậy nếu đến cả người nhà cũng không thương mình thì sao? Thì mình cũng không thương họ nữa. Có gì to tát đâu chứ. Ai bắt nạt tôi bắt nạt lại. Ai đánh tôi đánh lại. Cho dù là người nhà cũng nên như vậy. Thật chứ? Cái này là tôi để dành từ trưa. Vẫn chưa kịp ăn. Coi như là lời xin lỗi của tôi gửi đến cô. Nhìn cô gầy gò thế này, phải ăn nhiều vào. Nếu không thì lấy đâu ra sức lực chứ. Được rồi, tôi đi trước đây. Hẹn gặp lại, nhớ là trứng gà phải tự mình ăn đấy. Từ Lai Đệ, khi quả trứng được nhét vào tay mình. Cả người cô ấy sững sờ, nhìn quả trứng gà hơi ấm trong tay. Hốc mắt Từ Lai Đệ dần dần nóng lên.